Nói như thế là một mình mày biết thương bà. Bao nhiêu năm? Bác đến đây lâu chưa ạ? Có hối hận là khi bỏ công việc ở thành phố về chăm sóc bà không? Quá yêu thương quá. Chỉ định cho bà đi siêu âm làm kiểm tra chức năng thận. Bác sĩ đã có kết quả rồi ạ. Thân bà cháu đau quá. Mình vẫn còn. Bà ơi, ít nữa mà có tiền cháu ơi, sắm cho nhà mình đầy đủ đồ dùng như ở đây nhé. Chị ơi, cho em 2 cốc nước mía ạ. Ngọt quá. Chợ hôm nay đông bà nhỉ? Thì đi qua chợ mua cho bà cái bánh tẻ nhá. Bánh tẻ hả bà? Vâng, cảm ơn bà nhé. Vâng. Ôi về không mưa cháu ạ. Về hả bà? Bà mệt chưa? Đi về. Vâng. Làm cốc mía đi rồi đi ngủ á. Mang đi đường uống bà nhé. Vâng. Các em gửi tiền đấy ạ? Cho em xin một túi, em một cốc nữa. Cảm ơn nhé. Bà cho cháu 4 cái bánh này và 1 cái bánh này vào nhá. Vâng. Bánh tẻ một bánh chưng. Vâng.
Bà ơi, bà nghỉ ngơi uống thuốc đi nhá. Không là để cháu tranh thủ ra suối giặt ít quần áo hôm qua thay nhá. Bà đi vào đây. Ngoài đi quét sân. Bà cứ nghỉ đi, bà không phải làm gì đâu. Chắc phải hộ con bé quét cái nhà đi sân tí thôi. Chắc phải hộ con bé quét cái nhà cái sân một tí thôi. Bà ngồi đây à? Cháu đi giặt về rồi. Vâng, cháu đi phơi nhá. Đi phơi quần áo ra đi. Bà ơi, bây giờ cháu đi bẻ ngô ra chợ bán nhá. Bà ở nhà nghỉ ngơi đừng làm gì nhá. Thế bà đi nghỉ không làm gì nữa. Vâng, bà đi ngủ mấy tí, cháu đi tí cháu về. Cháu đi nhá. Cháu đi một tí thôi. Cháu đi. Chào bà. Thế bà ngồi dậy như này là tôi mừng quá. Mấy hôm trước nghe tin bà nằm viện, tôi lo quá. Tôi cũng không nghĩ là tôi được xuất viện nhanh thế. Hôm bà đi cấp cứu, tôi cũng mong cho bà được tai qua nạn khỏi. Tôi già rồi bác ạ. Sức khỏe rồi chả được như trước nữa đâu. Tôi thấy bà còn khỏe hơn khối người cùng tuổi. Ngày trước tôi thấy bà suốt ngày lên đồi làm hết việc nọ đến việc kia. Tôi cũng kiếm việc làm cho nó khôi khỏe. Vâng, bây giờ có tuổi rồi bà, làm ít thôi. Ngày mới về đây sinh sống, người giúp đỡ gia đình tôi cũng là bà. Chuyện đã lâu thế rồi mà bác vẫn nhớ à? Vâng, nhớ chứ bà. Quên làm sao được hả bà? Ngày đấy nhà tôi nghèo lắm, mưa dột khắp nơi. Bà còn mang gạo sang cho mẹ con tôi ăn mà. Lúc đó ai khó khăn thì giúp đỡ thôi. Vâng, không phải ai cũng làm được như bà đâu. Cả trong làng này ai cũng quý bà. Bác nói mà tôi ngại quá. Vâng, hôm bà nằm viện, nhiều người hỏi thăm sức khỏe của bà lắm. Vậy à, tôi cũng lại không nghĩ là mọi người lại quan tâm tôi thế. Vâng, con bé Bích cũng đáng thương thật. Mấy ngày nay tôi cứ thấy nó chạy vậy lo cho bà, tôi cũng xót thay. Tôi cũng biết là cháu tôi nó vất vả về tôi quá. Nó chăm lo cho tôi. Nhưng tôi thấy nó thương bà thật lòng. Nhìn ánh mắt của nó không giấu được đâu. Từ ngày đó về nó nguyên chăm sóc lo lắng cho tôi. Vâng, nó là cái duyên cái nghĩa trời cho bà.
Không phải ai cũng có người cháu hiếu thảo như thế đâu. Tôi chỉ mong sau này cuộc sống của nó đỡ vất vả hơn. Rồi sẽ tốt thôi bà. Người sống tử tế thì ông trời sẽ không phụ đâu bà. Mong là vậy. Bà nhớ ăn uống đầy đủ, uống thuốc đúng giờ. Có việc gì thì gọi cho tôi nhé. Cảm ơn bác nhiều lắm. Đến lúc này mới biết tình làng nghĩa xóm quý biết bao. Chúng ta già rồi, có người hỏi thăm quan tâm là hạnh phúc rồi bà nhỉ. Có những cái có tiền mà không mua được, đấy là tình người. Thôi, chào bà tôi về, khi nào rảnh tôi lại sang. Có việc gì thì bà gọi cho tôi nhé. Cảm ơn bác nha. Bác về nha. Thôi bà vào nghỉ ngơi đi. Vâng. Mình phải bé nhanh thôi, trời sắp mưa rồi. Trời sắp mưa rồi, mình phải đi bán nhanh thôi. Tiền phân lô đấy. Sang năm cho 10.000 ạ. Biết ạ. Cháu chào bác. Sang năm ở riêng các một đêm hay một tẻ. Thì các bác tưởng cháu làm ở dưới thành phố rồi đi bán mua. Cháu nghỉ việc ở bệnh viện rồi bác ạ. Dạo này bà yếu nên cháu nghỉ việc về chăm sóc bà. Thế để cho bác 2 cân. Vâng ạ. Đây bác chọn đi. Ngon ngon lắm ạ. Tôi đổi giúp cháu 100 đấy. 10.000 một cân ạ. Mấy nghìn con? Chị lấy đi chị lên. Vâng. Em sẽ chọn. Mấy bát ngô cô luộc nhá. Tôi xin cô cảm ơn nhá. Vâng ạ. Còn 3 bát ngô này mình sẽ mang về tối nay hai bà cháu mình ăn.
Thì có chuyện gì đấy chị? Này uống nước đi. Vâng. Chị vừa thấy con Bích ngoài chợ đấy. Bích nó làm sao đấy chị? Chị vừa gặp nó bán ngô. Thôi kệ nó, đấy là việc của nó tự chọn. Có phải thế không? Hay là nó thương bà, nó phải bỏ việc về chăm sóc bà? Chị biết gì mà nói. Tôi có nói gì đâu, tôi chỉ thấy lạ thôi. Mẹ mình mà lại để cho cháu nó phải bỏ việc nó về nó chăm sóc. Chuyện nhà tôi không cần ai phải xen vào. Tôi cũng chẳng muốn xen vào, dân làng người ta nói đầy. Người ta nói gì? Người ta nói nhiều lắm. Người ta còn bảo là nếu con Bích không về, không biết bà cụ còn sống được bao lâu. Ai nói? Cả làng thấy, người ta khác nhìn vào người ta đánh giá. Mà tôi cũng thấy lạ. Con Bích nó là cháu, mà nó phải bỏ việc về nó chăm bà. Còn các con thì... Chị nói thế là có ý gì? Tôi nói có sai đâu. Người ta sinh con ra để đến lúc tuổi già có chỗ dựa. Đằng này để cho cháu nó gánh vác hết. Chị không biết gì chuyện gia đình người ta thì đừng có phán xét. Tôi có phán xét gì đâu. Hôm nay nhìn con bé nó bán ngô tôi thấy thương quá. Thôi tôi không thèm nói chuyện, tôi đi về đây. Khổ thân bà cháu nó quá. Để tao xem hai bà cháu mày sống như thế nào, để người ta nói xấu hổ cả cái mặt tao. Bích, mày giỏi lắm. Có chuyện gì hả con? Bây giờ cả làng họ biết chuyện rồi. Chuyện gì hả bác? Có chuyện gì vậy bác? Cả làng đang nói tao là đứa con bất hiếu, không chăm sóc bà, để cháu gái phải bỏ việc về nhà nuôi bà. Bác ơi, nhưng mà cháu chưa từng nói với ai như vậy. Nhưng mà người ta nghi như vậy. Sáng nay họ thấy mày bán ngô ở ngoài chợ, họ nhìn thấy bà sống ở cái căn nhà rách nát như thế này, rồi họ chỉ trỏ, họ xì xèo, họ nói vào mặt tao. Con ơi, con nói nhỏ thôi. Mẹ còn bênh nó à? Sáng nay cả làng họ nói con như thế nào mẹ có biết không? Không ai làm con mất mặt cả. Cái Bích nó cũng chẳng làm gì sai. Còn không sai à? Hết chửa nhà rồi lại đi bán ngô, để cho cả làng nói bảo tao không nuôi mẹ, để cho mẹ khổ. Cháu chưa từng trách bác và cháu cũng chưa từng nói xấu bác. Thì sao cả làng người ta ai cũng biết? Chắc là họ nhìn thấy bà phải làm hết việc nhà, phải đi lên đồi lấy vỏ quế, phải bán gạo đi lấy tiền để mua thuốc uống. Ngày cháu về đây mái nhà thì rột, cỏ thì mọc kín sân. Bà vẫn phải vất vả kiếm sống từng ngày. Cháu những chuyện đấy đâu phải cháu bịa ra đâu. Mày đang trách tao đấy à? Không ạ, cháu chỉ đang nói sự thật thôi. Cháu biết là bác có gia đình riêng, cuộc sống riêng, nhưng bà là mẹ của bác cũng là bà của cháu. Ngày cháu về cháu vẫn thấy bà phải lên đồi để lấy vỏ quế. Cháu thấy bà phải lo cơm nước, cháu thấy bà khóc, cháu thấy bà phải rời khỏi căn nhà mà bà đã từng ở. Mày nói như thế là một mình mày biết thương bà ấy. Nhưng mà bà già rồi, cần phải có người bên cạnh chăm sóc hỏi han bà mỗi ngày. Mà trong khi đó bà vẫn còn đang ốm nữa. Cháu chỉ thấy thương bà quá thôi. Nếu hôm đó cháu không về thì có lẽ cả đời này cháu sẽ ân hận. Cha nhà, mẹ cũng chưa từng trách các con đâu. Nhưng mà mẹ chỉ buồn vì là cái nhà này mỗi càng ngày càng xa cách. Mẹ già rồi, mẹ không cần tiền bạc. Mẹ chỉ muốn là các con hòa thuận thôi. Nhưng mà tao không muốn dân làng coi tao là một đứa con bất hiếu. Chuyện này chưa xong với tao đâu. Thực tế không biết được bà cháu nhà cái Bích này. Mưa rồi Bích ơi. Mây đen kéo đến nhiều bà nhỉ? Mùa này mưa nhanh lắm. Vâng.
Để cháu cất vào đấy bà nhé. Đi từ từ đâu hả? Mưa to nhỉ bà nhỉ? Bà ơi, đi vào bà ngồi nhá. Không là bà dính hết mưa lại ốm đấy. Đi vào đây, bà cháu mình vào đây ngồi. Bích à, cháu đừng giận bác Canh nữa. Cháu chỉ thương bà thôi. Ai cũng có cái nỗi khổ riêng của mình cháu ạ. Nhưng mà cháu không muốn ai làm bà buồn nữa. Bà ơi, bà có lạnh không? Cháu đi lấy áo cho bà mặc nhá. Không cần đâu. Ngồi ngắm mưa mấy cháu thế này là bà thấy ấm lòng rồi. Vâng. Ôi bà ơi, ướt hết bếp với cả củi rồi. Vậy à? Cháu đang định đi nấu cháo cho bà. Mưa to quá mà. Chắc cháu phải làm một căn bếp mới để bà cháu mình sử dụng thôi. Bếp ngoài trời này mỗi lần mưa lại không nấu cơm được, bất tiện quá bà ạ. Điều kiện nhà mình còn khó khăn. Cứ để từ từ tính cháu ạ. Lần trước sửa nhà vẫn còn một ít vật liệu xây dựng ấy. Chắc là vẫn đủ xây một căn bếp nhỏ bà ạ. Mình xây xong là sau này mưa gió không có chỗ nấu ăn cho bà. Cháu lúc nào cũng chỉ nghĩ cho bà. Bà đã vất vả vì cháu cả đời rồi. Bà ơi, bếp với củi ướt hết rồi, không nấu ăn được ấy. Thì bây giờ cháu đi ra ngoài chợ mua gì ăn tạm nhé. Thế cũng được cháu ạ. Thế bây giờ cháu đi luôn nhá. Bà ở nhà nghỉ ngơi nhá.
Cháu về rồi. Ờ. Bà đợi cháu lâu không? Bà đói chưa? Bà cũng đói rồi. Cháu mua lại bánh mà bà thích đây này. Đây, bà đi vào đây. Ui giời. Hai mẹ cháu đi ăn bánh nha. Vâng. Bà quét nhà. Bà chả biết làm gì bà cũng quét nhà cho sạch. Cháu bảo bà không phải làm gì rồi, ở nhà đợi cháu mà. Quét cho nó sạch. May mà lúc cháu đi chợ mua bánh trời cũng ngớt mưa bà. Ở nhà có mưa không bà? Nhà có mưa đấy. Vâng. Ăn đi không đói. Mưa thế mà cháu vẫn ra chợ. Mua bánh á bà? Vâng, may quá lúc cháu ra đến chợ thì trời tạnh mưa nên vẫn có hàng bán bà. Cũng ít hàng bán thôi, hôm nay mưa nên họ nghỉ nhiều. Vâng. Lại tốn tiền của cháu rồi. Không sao đâu bà ạ, đằng nào hôm nay mưa mình cũng không nấu được cơm. Mà bà ăn không bà còn phải uống thuốc nữa. Bánh ngon không bà? Ngon lắm. Vâng. Ngày xưa những hôm nhỡ bữa ấy Vâng. thì cũng ăn tạm như này. Hồi đấy có những ngày mưa kéo dài ấy. Vâng. Đường ngập hết. Vâng. Thế nhưng mà chỉ cần cả nhà quây quần bên nhau là bà cũng thấy ấm lòng rồi cháu ạ. Vâng, cháu tiếc là trước đây không dành nhiều thời gian ở bên bà hơn. Từ giờ cháu sẽ cố gắng chăm sóc bà thật tốt để bà không phải lo lắng gì nữa. Cháu đừng lo cho bà quá. Bà ăn uống đơn giản cũng được mà. Không được đâu bà ơi, bà đang dưỡng bệnh, bà phải ăn uống đầy đủ thì mới mau khỏe lại được chứ. Như bà nhìn cháu vất vả bà thương lắm. Cháu không thấy khổ đâu bà ạ. Ngày xưa bà nuôi cháu lớn khôn rồi khổ cực hơn thế này nhiều. Bây giờ cháu chỉ muốn dành những điều tốt đẹp nhất cho bà thôi. Bà ăn đi. Cháu của bà trưởng thành rồi. Cháu của bà trưởng thành rồi. Cháu chỉ mong bà khỏe mạnh để hai bà cháu mình còn làm nhiều việc nữa. Thế thì hai bà cháu mình cùng cố gắng nhá. Vâng ạ. Bà ơi, hay là trời ngớt mưa rồi cháu tranh thủ làm bếp luôn nhỉ? Thế thì cháu tranh thủ làm nốt được. Vâng, đến tối nay cháu còn có bếp nấu cho bà ăn nhé. Bà để đây tí cháu mà. Bà đỡ cháu tí. Cứ đi vào nghỉ đi. Thôi bà hộ cháu tí. Đây chỗ đây thì chỗ này này, chỗ này để nối đi. Vâng ạ, từ đây vào à bà? Bây giờ mình đã xây xong phần khung. Mình sẽ đi chuẩn bị vật liệu để làm mặt bếp. Đã xong rồi bà.
Khi nào xong cháu sẽ nấu cho bà những món ăn ngon. Thế cháu định nấu những món gì? Bà thích ăn món gì? Món gì cháu nấu cũng ngon. Bây giờ cháu sẽ đi lấy vữa để đổ mặt bàn nhá. Bà cứ đi nghỉ đi. Đi bà đi vào nhà đi. Sắp xong chưa cháu? Sắp xong rồi bà. Cháu đã bảo bây giờ cháu đi lấy đất đổ vào đây để hoàn thiện nốt cái bếp là xong. Bà ngồi đây đợi cháu nhá. Bà ơi, bà thấy bếp như này được chưa? Được rồi đấy. Được rồi đấy bà nhỉ? Thế này là được rồi. Vâng. Mai mình cho củi vào đây luôn. Vâng rồi, cho củi ở đây đun ha, mình nấu cơm, nấu thức ăn trên này. Bà ơi, làm xong bếp rồi, bây giờ cháu đi lấy củi nhá. Lấy củi về để mai bếp khô cháu đun nấu cơm cho bà ăn. Bây giờ bà đi vào nhà nằm nghỉ đi, cháu đi lấy củi nhá. Đi, cháu đưa bà vào.
Sao bà ơi? Cô đi nghỉ đi cháu. Vâng. Hôm nay cháu làm cả ngày có mệt không? Cũng mệt một chút bà ạ. Nhưng mà nhìn căn bếp mới sạch đẹp như này cháu lại vui hơn là mệt. Đây mưa cả ngày, bà thấy lo quá. Cháu cũng lo bà ạ. Mưa làm ướt hết củi với bếp, làm bà cháu mình lại phải ăn bánh tạm. Bà ơi, cũng chính vì cơn mưa ngày hôm nay mà cháu mới có quyết tâm xây cái bếp nhỏ này cho hai bà cháu mình. Cháu còn trẻ mà phải gánh vác nhiều việc quá, bà thấy thương lắm. Bà ơi, bây giờ nhà mình có cửa, có bếp rồi. Thì cháu đang bảo sẽ trồng thêm một vài luống rau để bà cháu mình hàng ngày có rau sạch ăn ý. Nghe cháu nói mà bà thấy vui quá. Căn nhà này dần dần là có sức sống rồi. Còn nhiều việc phải làm lắm bà ạ. Hai bà cháu mình cùng cố gắng nhé. Chỉ cần hai bà cháu được ở bên nhau thì mọi việc sẽ tốt dần lên. Hai bà cháu mình cùng cố gắng. Vâng ạ. Ai đổ đâu được? Không đổ dưới sân này. Ở đây nha bà nhá. Bà cháu mình sắp có rau ăn rồi. Vâng, bác dậy ra. Cháu đã cố làm cho xong bà. Mẹ thì nghỉ tí đã cháu ơi. Vâng. Ra đây ngồi nghỉ tí đã. Bà ơi, tí đã. Mẹ thì nghỉ tí đã cháu ạ. Mệt không? Mệt ạ. Bà đưa cháu quạt cho. Bà nóng không? Nóng nhỉ bà nhỉ? Xuống đất thì mệt lắm đấy. Cũng mệt bà ạ. Nhưng mà sắp xong rồi. Bà ơi, mùa này thì mình trồng rau gì được nhỉ bà nhỉ? Mùa này á, trồng rau cải, Rau cải, rau dền. rau dền. Thế thôi, chỉ có hai thứ rau ấy thôi. Rau muống được hả bà nhỉ? Rau muống, Vâng. rau lang, đấy, 4 thứ rau ấy là dòng mùa này. Vâng. Khi lúc nào xong thì cháu trồng mấy rau đấy nhá. Hai bà cháu mình cùng trồng nhá. Bà ơi, bà ngồi đi nghỉ, cháu đi làm nốt cho xong nhá. Bây giờ cháu có cây gạch làm luống nhá bà nhá. Bây giờ mình sẽ đi lấy rơm về để đốt.
rau đẹp thế. Rau À, này vậy tốt thôi đấy. à? Ôi, đúng làm đẹp quá mà rau cũng tốt quá. Vâng, cháu đang trồng rau cải bà. Thế còn hai cái luống này cháu định trồng rau gì? Cháu định trồng một ít rau bí, một ít rau dền và một ít rau muống bà. Được không bà? Mùa này trồng mấy rau đấy nhỉ bà nhỉ? Mùa này trồng cái rau ấy trắng tốt lắm. Bà đi cháu. Bây giờ cháu sẽ trồng hạt rau bà nhá. Đây hạt dền, đây hạt bí. Vâng. Bà ơi, con luống hạt bí này để cháu gieo nốt, bà đi vào trong nhà nghỉ ngơi đi nhá. Thế bà vào nhà nghỉ nhá. Vâng ạ. Bà dậy rồi à? Bà dậy rồi. Ôi bà ơi, để đây cháu quét cho, bà nghỉ đi. Bà ngồi ghế nghỉ đi, để cháu quét nốt thôi. Bà ơi, bà đói chưa? Bà nói rồi đấy. Bà ơi, thế bây giờ cháu đi chợ mua đồ ăn nhé. Hôm nay bà muốn ăn gì? Lâu lâu rồi không ăn nem, cháu mua nem thì ăn. Bà thèm ăn nem à? Thế cháu đi chợ mua đồ về làm nem nhá. Đi chợ mua đồ về làm nem là cháu ăn. Bà ngồi đây. Bà ngồi đây. Bà ở nhà chờ cháu một lát, cháu đi chợ mua đồ ăn về và cháu nấu bà cháu mình ăn nhá. Cháu đi đây. Cháu đi đi. Vâng. Hôm nay mẹ đi chợ mãi chả thấy về. Đi lâu thế. Nhỡ trời mưa này ướt hết thôi. Cháu về rồi. Cháu về rồi à? Vâng. Ôi dồi, bà cứ lo cháu sợ mưa bị ướt hết. Không mưa bà. Ngóng má con bé chả thấy về. Đi vào đây bà. Bà chờ cháu có lâu không? Trời lâu sợ mưa, ướt cháu. Cháu mua được nhiều đồ lắm mà này. Yêu. Thế cháu bảo mua những thứ gì nắng thế? Đây cháu mua đủ những cái vật dụng mình để dùng hàng ngày đây rồi bà. Bà cháu mua cầm con dao à? Đây, bánh nan nem để hôm nay bà cháu mình làm nem. Nắng lắm rồi, không được ăn nem rồi. Nem rau muống nha bà nhá. Cháu cho vào rổ nhá. Rốt này. Đây là mộc nhĩ với cả hành lá. Hết rồi bà. Đúng rồi, thế. Nước mắm này bà này. À đây này bà thấy cháu mua bộ hộp đựng gia vị đẹp không? Đẹp nha, này để nó cẩn thận. Nhìn sạch sẽ nha bà nhỉ? Nó sạch sẽ thì tính ngắm ngón cho rất lấy rồi. Vâng, đây. Bây giờ mình bắt đầu nấu bà nhá. Bà sẽ cùng cháu nấu cơm. Đi, ở đây nhặt rau bà. Cháu đi lấy ghế. Đây, bà ngồi đi.
Rau này bà thích ăn nấu như nào bà? Rau này cho vào xào cháu ạ. Bà thích ăn xào à? Ừ, Vâng. xào đi. Thế tí cháu xào nhá. Nhặt rau xong thì để bà ra suối bà rửa cho nhá. Không, bà để cháu rửa, bà chỉ làm những việc nhẹ thôi. Trời mưa này ra suối trơn lắm bà ạ. Thế à? Vâng. Để cháu rửa cho. Để bạn cháu cứ coi bà như là người già yếu mãi. Với cháu bà mãi là người cần được chăm sóc bà ạ. Bà vẫn khỏe, bà vẫn giúp cháu được. Vâng, bà chỉ giúp cháu những việc nhẹ nhàng thôi nhá. Bà đừng làm việc quá sức nhá. Đi rửa rau thì đi ra qua suối ấy. Vâng. Có cái bún thơm ở đấy, cháu đi hái về để làm nem cho nó thơm nhá. À thế à bà? Đi qua suối. Bà cầm hộ cháu. Qua suối đấy có một cái bún lá thơm ấy. Vâng ạ. Để tí cháu hái luôn. Cháu ra cháu hái về để làm nem cho nó thơm nhá. Vâng ạ. Cái rau này ngon quá cháu ạ. Ngon. Vâng ạ. Này ăn thì ngon lắm. Đâu họ mới cắt đấy bà ạ. Này ngon quá. Bà lạnh à? Bà có cần mặc thêm áo không? Không. Ngày xưa ấy cháu ạ. Vâng ạ. Làm nem ấy thì chỉ có một ít thịt, mấy một rau mà bà vừa bảo cháu là ra hái ở ngoài suối cái cây thơm ấy. À vâng ạ. Để về làm nem thôi, nó không có nhiều các thứ như bây giờ đâu. Thế thì nem bây giờ phải ngon hơn chứ bà nhỉ? Chắc thế, bà chưa được ăn. Hôm nay cháu sẽ làm cho bà. Nạo nốt quả cà rốt này rồi cháu đi rửa nhá bà nhá. Bà ơi, bây giờ cháu đi ra suối rửa đồ nhá bà nhá. Thế cháu đi rửa rau thì bà ở nhà bà giám bếp nhá. Thế bà ở với hộ cháu nhá. Bà Vâng. Bà nhóm bếp rồi à? Bà giám rửa xong rồi, giám bếp xong rồi. Thế để cháu đi bắt nồi cơm trước nhá bà nhá. Cháu đi nấu cơm trước này. Vâng. Lâu lắm rồi bà cháu mình mới được nấu cơm cùng nhau như này bà nhỉ? Nay mới được nấu bữa cơm ngon, bếp mới.
Để vào trong nồi cơm cho cháu đi thái rau đi. Vâng ạ. Hơi nhiều mùng nhĩ nhỉ bà nhỉ? Ừ. Bà ơi, Ừ. trộn vào đâu được nhỉ bà nhỉ? Hay trộn vào cái chậu kia? Rồi lấy chậu này. Vâng, thế bà đổ bớt nước đi để Đổ bớt nước đi nhá. Vâng, đổ hết đi bà. Đây, cháu trộn vào đây. Vâng, bà để đây hộ cháu với. Ờ. Đấy nha. Vâng. Đây cháu trộn này. Ôi giời, bây giờ họ nấu cơm điện là không biết có ngon không? Mình chưa được ăn nấu nồi cơm điện bao giờ. Nồi cơm điện á bà? Ừ, Nó chỉ tiện thôi bà. thế à? Vâng, còn nấu cơm củi này vẫn ngon hơn. Bà chưa được ăn nồi cơm điện bao giờ đâu. Bao giờ có điều kiện thì mình chắc cũng phải mua một cái để những hôm vội ý bà. Ừ. Nhiều hộ thì tắm thì nha. Vâng, Nhưng mà còn không ngộ thì cái nấu cơm củi chắc là ngon hơn. vâng ạ. Đấy, cơm cạn rồi đấy cháu ạ. Vâng, sắp được rồi à bà? Không được rồi. Thế hay mình xào rau trước để làm nem sau nhỉ bà nhỉ? Vâng. Xào rau trước xong là trong khi xào rau mình làm nhân nem nhỉ bà nhỉ? Cơm cạn rồi à bà? Bà ơi, bà trộn nhân hộ cháu để cháu tranh thủ đi xào rau nhá. Xào rau không mình còn rán nem. Được rồi bà ơi, bà để con làm lót cho bà đang nghỉ đi. Lót xong rồi. Con thái vào nhá. Vâng. Rau non nè. Bà đói chưa? Nói rồi. Bà chờ con một tí nhá. Thơm thì bà nhỉ? Nhìn chọn cái thơm. Chín này đấy cháu ạ. Chín rồi nhỉ bà nhỉ?
Cháu cho vào đĩa nhá. Cháu làm đi, bà đi nghỉ tí nhá. Vâng, bà nghỉ đi, xong lúc nào cơm chín cháu gọi bà. Ừ. Bà ơi, cơm chín rồi. Bà cháu mình ăn cơm nhá. Bà ra đi, cháu bê bàn ra nhá. Bà ơi, ra đây ngồi đi bà. Ừ. Đi sang bên kia. Đi sang bên kia. Đấy. Đi sang trọng lâm nhá. Ừ.
Nên cháu gái bà khéo tay quá, nấu nướng món ăn ngon thế. Bà ăn thử xem ngon không nhá. Nhìn đẹp thế. Đây cháu lấy cơm cho bà. Bà ơi, con nấu cơm mềm một tí để bà ăn cho dễ nhá. Bà già là ăn cơm mềm mới thích. Vâng. Nem này rán vàng đẹp đấy. Vâng. Bà ăn đi bà. Cháu ăn cơm đi. Cháu mời bà ăn cơm. Cháu ăn cơm nhá. Vâng. Ăn đi cháu ơi. Vâng ạ, cháu cảm ơn bà. Ừ. Bà ăn đi cho nóng. Ngon không bà? Giờ muốn xào tỏi ngon thế. Nóng bà. Cháu ăn đi. Vâng. Hai bà cháu cùng ăn cho vui. Vâng. Cháu vẫn đang ăn mà. Bà ăn đi bà. Hôm nay cháu làm mệt rồi ăn này luôn, mai cháu đi tìm rau rang về luộc ăn nhá. Vâng ạ. Rau rang ăn luộc ăn mát. Vâng ạ. Cháu giỏi quá đấy, làm cái gì cũng được. Làm nhà này, sửa nhà này rồi thì là nấu ăn này, cái gì cũng ngon. Sao cháu giỏi thế? Cháu gái bà giỏi quá. Vâng. Cháu chỉ thương bà thôi. Bà ăn. Bà ăn ngon nhé. Nước sôi rồi, bây giờ mình sẽ luộc mì, sau đó gọi bà dậy rửa mặt và ăn sáng. Bây giờ mình sẽ đi gọi bà dậy để ăn, phở sắp chín rồi. Bà ơi, dậy thôi. Cháu đi lấy nước cho bà rửa mặt nhá. Sáng nay cháu đun nước ấm rồi. Vâng, bà đợi cháu nhá. Bà ơi, nước ấm đây. Tối qua bà ngủ ngon không? Ngon. Ngon à? Bà có thấy mệt không? Người là cũng còn hơi mệt thôi. Bà mệt bà bảo cháu nhá.
Bà ơi, cháu đi cắt khăn nhé. Cháu đi cắt khăn. Cháu đi tay với bà nhé. Sáng nay cháu đi chợ mua đồ nấu phở rồi ấy bà ạ. Chắc là cũng sắp chín rồi. Tí bà ăn sáng bằng phở nhá. Bà đói chưa? Cũng đói rồi. Vâng. Tí rửa tay xong cho bà, cháu chải tóc cho bà nhé. Cháu đi lấy nước chải đầu cho bà nhé. Chải bên luôn đi. Bà ơi, bà đi ra ngoài cháu chải tóc cho bà nhé. Bà ngồi xuống đây. Mùi phở thơm quá cháu ạ. Thế à bà đói rồi đúng không? Đi cháu lấy cho bà ăn nhá. Tóc bà cần hết rồi. 80 tuổi rồi bà. Vâng. Cháu có hối hận là khi bỏ công việc ở thành phố về chăm sóc bà không? Cháu không bà ạ. Tiền có thể kiếm lại được nhưng mà thời gian ở bên cạnh người mình yêu thương không phải lúc nào cũng có đâu bà ạ. Vâng. Thế thì bà cảm ơn. Các bà còn ít nhỉ? Thì cháu đi lấy phở cho bà ăn nhá. Bà ơi ăn thôi. Đây cháu mời bà. Bà ăn đi cho nóng bà. Cháu ăn đi. Vừa không bà? Vừa. Mình nấu cái gì cũng ngon. Cháu nấu nhạt để cho tốt cho bệnh của bà. Bà ăn nhiều và cho khỏe nhé bà nhé. Bán nữa rồi cháu lấy. Thôi bà no rồi cháu ạ. Bán no rồi ạ? Thế bây giờ bà vào trong nhà uống thuốc xong nghỉ ngơi nhá. Để cháu làm việc nốt nhá. Bà đi nghỉ nhá. Vâng, bà đi ra đi. Bà ngồi đây cháu lấy thuốc vào uống nhá. Thuốc đây bà. Uống. Bà làm gì để cháu đi làm việc nhá. Bây giờ bà nằm ngủ để cháu đi làm gì. Vâng ạ. Bà ngủ đi nhé. Bếp đã ổn định. Bây giờ mình sẽ đi tháo những cây trống này.
Còn những cây trống này mình sẽ tận dụng để làm củi. Chiếc giếng cũ này vẫn có thể sử dụng được. Bây giờ mình sẽ cải tạo nó. Nước trong quá. Chắc bà sẽ vui lắm đây. Từ giờ bà sẽ không phải đi ra ngoài suối lấy nước sinh hoạt nữa. Ôi, cái giếng này vẫn còn tốt nha. Vâng, nước trong lắm bà, để cháu múc nước nhá. Giếng này vẫn tốt lắm.
trong quá nhỉ. Trong nhà bà nhỉ? Ừ, nước giếng trong quá. Bà ơi đánh răng nhé. Bà ơi, bà cầm. Bà đưa này cháu lấy thuốc nhé. Bà ơi. Để cháu đi cất này nhá. Bà ơi để cháu múc đầu nước nữa nào. Bà ơi để cháu thêm chậu nước mới nhá. Đây, bà lau mặt. Chút nữa, ăn sáng xong mình sẽ đi giặt quần áo. Bà ơi, bây giờ cháu nhóm bếp để đun ấm nước. Xong là cháu sẽ đi chợ mua đồ nấu cháo bà nhá. Bà ở nhà, tí ở nhà bà trông ấm nước hộ cháu nhá. Bà ơi, bếp cháy rồi, bà trông bếp cho cháu đi mua đồ nấu cháo nhé. Cháu đi đây. Bà ơi, cháu đi đây.
Nước sôi rồi cháu. Cháu về rồi. Để cháu lấy nồi đi đong gạo nấu cháo nha bà nhá. Cháu đi rửa gạo đã bà. Nào xem cháu gái bà mua những gì nào. Cháu mua đồ về nấu cháo bà. Mua thịt này. Vâng. Để hành nhé. Cháu ơi, Dạ. cháu phải cho thịt vào rang như rồi hãng cho vào cháo. Vâng ạ. Được không, chậm. Từ từ ạ. Vâng. Sắp chín rồi bà ạ. Một lúc nữa bà. Mà cháu mình ngồi đây chờ một lúc nhá. Ghế. Đây chờ nó. Hôm nay trời cũng đẹp. Bích ơi, Dạ. thế hôm nay cháu còn định làm những gì nữa? Cháu định làm cái tủ để bát bà ạ. Với cả cháu sẽ trang trí gian bếp mình một chút. Vâng.
Làm từng chút thôi cháu ạ. Vâng ạ. Không cần làm ngay đâu. Vâng, vâng. Mình cứ làm từ từ thôi bà ạ. Rồi căn nhà mình dần dần sẽ hoàn thiện hơn. Vâng. Bà ơi, để cháu xem nồi cháo được chưa? Bà cháu mình ăn nhá. Đây, bà cầm lấy quả cho mát. Được rồi đấy bà ạ. Bà ơi, ăn thôi. Như đấy bà. Ngồi này ăn nhá. Đây, bà ngồi đây. Ăn đi bà, ăn đi cho nóng mà. Cháu ăn. Bà ăn đi cho nóng bà. Cháu ăn đi. Vâng ạ. Ngon cháu ạ. Ngon này bà. Thật không bà? Cháu ngon lắm. Cháu cứ ăn đi nhá. Bà no rồi à bà? Bà ăn no rồi. Bà ăn nữa không? Thôi. Vâng, thế bà vào trong nhà nghỉ ngơi để cháu làm việc nhá. Cháu cũng ăn xong rồi. Vâng. Cháu đưa bà vào. Cho bà uống thuốc đi nhá.
rửa bát xong rồi, bây giờ mình sẽ đi giặt quần áo. Bây giờ mình sẽ đi ra nhà chú Bằng mua lại một ít gỗ để làm chạn bát. Cháu nào chú? Bích ạ. Vâng. Có việc gì đấy cháu? Cháu đang bảo đến hỏi chú có ít gỗ nào cháu muốn lấy một ít về để làm tủ bếp với chú. Cháu định làm như nào? Cháu định làm một tủ bình thường thôi chú ạ. Thế để chú pha gỗ cho xong rồi lúc nào được thì chú nhắn đến mà lấy. Và lúc nào được chú gọi cháu nhá. Rồi.
Bà ở nhà cháu đi thu hoạch dưa nhá. Cháu đi thu dưa hả? Vâng ạ. Thế bà ở nhà. Cháu đi luôn đây. Cháu đi Ở nhá. nhà nhé. Cháu đi mau về nhá. Vâng ạ.
Mấy quả mít này sắp chín rồi, phải bảo cái Bích mang đi chợ bán thôi.
Tôi chỉ 1 cân nhé. Vâng. Chọn quả đẹp không? Đây chị nhặt đi. Được cân cho em nhỉ? Cắt cho nó. Đấy được rồi, để em cân thử cho em tí nhé. Chị ơi, chị nhặt thêm 1-2 quả nữa cho đủ 1 cân nhá. Ok. 1 cân được đấy chị ạ. Về đây, đây chào chị. Đi vào cái con cá kia sợi xương. Bao nhiêu 1 cân quả này gái? Cái này bao nhiêu 1 cân gái? Cháu bán 20.000 1 cân ạ. Cho vào cái túi. Đây chỗ đéo để cái phải đút ở đây chứ. Về lâu rồi à? Ra ngoài chạy mưa chị Nguyên An chạy mưa đấy à? Tắm mưa à? Tắm được lắm. Chưa bẩm một quả nữa bác ạ. Quên cả cặp đồng côn. Cái ơi! Em gửi cái yến đông nữa là về rồi. Hả? Cái bác mới phải Đầu nấu cơm xong sắm vào một số đó xong bắt đầu hổ tâm nó rào to. Và áo mưa thì đưa hồ tâm năm ấy. Tắt của nó ra. Đi tâm năm nó tạnh. 1 cân bác ạ. là tổng là bao nhiêu tiền nhỉ? 30.000 ạ. 30.000 à? Vâng ạ. Đấy, vì lúc ta đi mày bán mình. Cảm ơn bác. Đang gà kia từ lúc chị mua đấy. Thêm 1 quả nữa bác ạ. Trả tiền bác nha. Rồi. Cá này cháu bán 20.000 1 cân. Không nhưng mà mình nấu rồi ấy. Đây là tí thiếu gì? Không có rồi này. Cô ăn quả gì không cô? Ăn ăn gì cho cô? Đó. À, sáng nay tí hết rồi nhưng mà cái 10.000 bác ạ. nó không lên mình bán. Không được bác. Đang vậy chắc như đây đi một trang ấy. 10.000 cả. Còn cái cả mày bán luôn cái này. Bác lấy nốt cái phải nhá. Nấu cá xong rồi đấy. Nấu nào. Dám vàng lên mặt. Nấu cái cá nó không ngọt. Cô đổi cháu 2 tờ 5.000. Xong cái bà bị là bà đấy cứ đòi ăn cá. Không cá to thì bà đéo ăn. Bây giờ mình sẽ đi mua đồ về nấu ăn cho bà. Ngồi đông lắm không? Nó làm cái nào bác? Sao lại có con chó ở đây thế này? Em ơi. Em ơi. Sao em lại ở đây?
Chủ của em là ai nhỉ? Quanh đây chẳng có người. Thế em ở đây nhá, tí chủ sẽ tìm em. Em đi về đi, em đi ra đấy đi, tí chủ em tìm đón em. Em bị lạc à? Không á? Em bị lạc đúng không? Em bị lạc à? Thế chị bé em đi tìm chủ nhá. Ôi dồi ôi, Nim Dim ngủ này. Đi thôi. Chị đưa em đi tìm chủ nhé. Cô ăn hết. Bích ơi, Dạ, cháu ôm cái gì đấy? nó chó bà. À, chó à? Vâng. Ôi con chó đẹp nha. Con ngõ nhà ơi. Bích ơi, cháu mua con chó này à? Cháu không bà, cháu thấy nó ở ngoài đường hình như nó bị lạc bà. Ừ, khổ thương hại con chó nhỏ xíu này. Vâng. Đấy. Ê ô, em ở đây nhá. Cháu thấy nó ở đường, cháu đi tìm nhưng mà không thấy có chủ nó bà. À, Xong là lúc cháu về nó cứ đi theo cháu bà. Cháu đuổi nó ở lại nhưng mà nó không ở, nó cứ đi theo cháu. nó ngoan thật này, nó biết ai thương nó thì nó Vâng. đi theo đấy. Thế là gia đình mình có thêm một thành viên mới bà nhỉ? Hai bà cháu mình chăm sóc nó nhá. Vâng ạ. Ngoan quá. Ngoan quá. Chắc là nó cũng biết nhà mình cũng khó khăn. Nhưng mà thôi, cố gắng nuôi chăm sóc nó cũng được. Vâng. Nó bạn với mình. Vâng. Thế là mình có một thành viên nữa rồi đấy. Vâng, lúc cháu đi làm cho nó ở nhà chơi với bà cho vui bà nhỉ? Chắc nó cũng vui lắm khi có một ngôi nhà cháu mới. đi làm thì nó có bạn ở nhà với bà bạn cho nó vui. Vâng. Thế về đây yêu thương nhá. Ngoan quá, yêu thương quá, xinh thế chứ. Ngoan thì bà nhỉ? Ngoan quá. Yêu chứ. Yêu thế như này. Thế cháu định đặt tên cho nó là cái gì? Hay là bà đặt đi? Thế bà đặt tên nhá. Vâng. Bà đặt tên cho nó là Lu. Lu à bà? Vâng. Thế từ giờ em tên là Lu nhá. Từ ngày mai em không phải ngủ ngoài đường nữa rồi. Ngoan lắm, ở nhà bây giờ chơi với bà để chị còn làm việc nhá. Được chưa? Mệt mệt. Vâng. Chinh chê. Em ở nhà bà. Rồi, mà cháu mình đi nấu cơm đi. Đi nấu cơm hay là cháu không nấu cơm? Vâng. Hôm nay ăn món cà xào thịt nha bà nhá. Lâu lắm không ăn. Vâng. Rất ngon đấy. Cà tím vừa nãy cháu đi chợ cháu để lại một ít để hôm nay ăn đã. Chuột. Ăn món cà ro mẹ ngon đấy. Vâng ạ. Để cháu rửa cho bà ơi. Thế cháu rửa thì để bà đi đóng bếp nhá. Vâng ạ, bà đóng bếp nhá. Thế bà đi đóng bếp nhá. Vâng ạ.
Em đi vào đi, em đi vào với bà đi. Là hội Nhật sao? Vâng ạ. Bà ơi, cháu đi bắt người cơm nhá. Cháu đi nấu cơm đi. Rồi. Đây đây là đậu nhé.
Cháu ơi, còn cái quạt cho đỡ khói mắt à? Vâng ạ. Tưởng ngoan quá. Làm sao? Nhiều quá. Bà đói chưa? Kìa, để nói bình tĩnh. Vâng. Thơm thế. Thơm nhà bà nhỉ? Thơm thế. Bà ơi, em Lu ngủ ngoan quá. Mẹ ngủ ngoan thế. Cháu nấu cái món này mùi thơm quá. Bà đói chưa? Đói rồi, bây giờ đói rồi. Sắp được ăn rồi bà. Ừ. Thời tiết hôm nay cũng mát mẻ nhỉ bà nhỉ? Hôm nay mát. Thơm quá bà. Dạ. Vâng. Bà về cái bếp này như này nhé. Sắp được ăn rồi bà. Bà ơi, cơm chín rồi, chuẩn bị ăn cơm đi bà đi. Nên là đi ăn cơm nha. Vâng. Cơm thôi, cơm thôi. Vào lấy bát nhé.
cho đi. Con lấy cơm cho bà nhé. Đói rồi đấy. Vâng. Cháu ơi, cháu mời bà ăn cơm. Ừ. Ăn cơm xong rồi cháu định làm gì? Cháu định rửa bát dọn dẹp nhà xong gội đầu cho bà. Bà cũng thấy đầu ngứa rồi đấy. Vâng ạ. Ừ. Bà ơi, Ừ. cháu định làm một chiếc chuồng gà được không? Cháu làm chuồng gà đi để nuôi gà để bà cháu mình cho gà nó đẻ ăn trứng. Vâng ạ. Ừ. Bà ăn đi cho nóng. Ừ. Thì ăn xong bà vào uống thuốc nghỉ ngơi rồi cháu làm việc xong cháu gội đầu cho bà nhá. Ừ. Ăn xong rồi tí nó nhớ cho con Lu nó ăn cơm nhá. Vâng ạ. Nó đang ngủ bà. Vâng. Cháu lấy thêm cho bà bát cơm nữa nhá. Thôi bà ăn no rồi. Bà ăn no rồi ạ? Cháu ăn đi. Bà ăn đủ rồi. Vâng. Bà đi nghỉ nhá. Vâng, thế bà vào nghỉ đi cháu. Ăn xong. Ừ. Vâng. Bây giờ mình sẽ lấy một ít cơm cho Lu ăn. Lu ơi, đây, chị cho em ăn nào. Đây, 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 đây. Đây, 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 đây. Em ăn đi. Em ăn đi nhé. Nhanh lên không mưa cháu ơi. Vâng ạ. Ừ. Trời ơi giờ tiết bây giờ lúc nắng lúc mưa mệt hết cả người.
Có nước nóng rồi. Bà nghỉ ngơi đi để gội đầu tắm rửa nhá bà nhá. Vâng. Ui. Bà ơi, bà sờ cái nước được chưa? Được rồi cháu ạ. Được rồi đấy bà nhỉ? Ừ. Cháu đi lấy gáo nhá. Ừ. Bà. Bà cởi cặp ra nhá. Các bà dụng nhiều quá bà. Bao giờ cũng già rồi nó cứ dụng hết rồi. Vâng, nó dụng dần đấy bà. Ừ. Bà phải ăn uống đủ chất thì nó mới mọc tốt. Nó mới lâu dụng. Cháu gãy đâu rồi bà bảo cháu nhá. Không có gãi cái này rồi nữa đó. Bà hết ngứa chưa bà? Hết rồi. Cháu trộn nước mà lạnh nhá. Nhanh không bà lạnh nhá bà nhá. Nước có vào mắt bà không? Không. Cháu đi lấy khăn bà nhá. Bà có lạnh không? Không. Vâng đây bà. Tao có một núm bà. Còn nói xíu. Bà ơi, bà đi vào trong nhà nghỉ nhá. Để cháu tranh thủ đi làm với chuồng gà. Đi bà. Đi vào đây Lu ơi. Lu ở đây với bà nhá. Để chị đi làm việc nhá. Bà đây nhá. Đây bà làm việc. Bà đóng cửa vào bà nhá. Lu ở đây với bà nhá. Tôi nhà bà cho Bích đi làm nha. Rồi làm với bà vui nha.
Đấy, nên là chủ mà. Bà ơi, bà cứ để cháu làm cho, bà ngồi nghỉ đi. Bà làm tí cùng với cháu cho vui. Em cứ đi ra đây à? Em cứ đi theo ạ. Em cứ đi theo à? Em theo bà à? Ô, lại học nghề à? Chảy nước mắt ra à? Ra bà yêu đi, ra bà chơi đi. Để chị làm việc nhá.
Bà ơi. Bà ơi, tí nữa làm xong chuồng gà thì cháu đưa bà đi khám định kỳ nhá. Đến ngày khám định kỳ rồi bà ạ. Nhưng mà bà cũng thấy trong người bà khỏe khỏe rồi, thôi để từ sau đã. Không, cháu không tin bà là bà khỏe đâu, cháu phải tin bác sĩ thôi. Đi khám thì bà chỉ sợ tốn tiền của cháu thôi. Bà ơi, hôm qua đi thu hoạch cháu vẫn còn tiền đủ để đưa bà đi khám. Bà không phải lo nhá. Mà cháu cũng thấy bà hết thuốc rồi, mình còn phải đi lấy thuốc nữa bà ạ. Bà không phải lo nghĩ gì đâu bà nhé. Bà chỉ thương cháu thôi. Cháu vất vả quá. Bà ngồi đây nghỉ ngơi, cháu đi làm nốt nhá. À. Xong là cháu với bà đi. À. Đấy, được không? Và đưa cháu để cháu lột nhá. Vâng. Đấy, cẩn thận đứt tay nhá bà nhá. Ra bà nuôi ra không vào mặt bà ơi. Bà nuôi ra nhá.
khổ thân con bé, vừa sửa nhà này lại làm bếp này, xong này bây giờ lại làm chuồng gà này, thì không biết là có còn tiền không mà để đưa bà đi khám, vất vả quá thôi. Cháu làm xong chuồng gà rồi, bây giờ bà cháu mình đi khám nhé. Bà đợi cháu chuẩn bị đồ một tí nhá. Vâng. Đi. Bây giờ đứng đây đợi cháu đóng cửa. Bà ơi, bà mệt không? Mình nghỉ một chút nhé. Không sao, bà vẫn đi được. Thôi mình có nhiều thời gian mà. Bà cháu mình ngồi đi. Cứ đi, bà vẫn đi được mà. Một chút mình ngồi bà. Mình cứ nghỉ một chút bà ạ. Bà không cần phải cố đâu, mình có nhiều thời gian mà. Con đường này ngày xưa bà cũng đi mãi rồi. Vâng. Bà đi gùi củi rồi là gùi măng. Đi suốt mà, bà đi quen rồi. Ngày xưa bà khỏe nhỉ? Không khỏe cũng phải khỏe, phải làm để nuôi con nuôi cháu làm nào. Vâng. Phải cố thôi. Vâng, vất vả quá bà. Bà mình đi tiếp đi, sắp đến rồi. Bà cố một chút nữa nhá. Bà ơi, bà ngồi đây đợi để cháu đi làm thủ tục khám nhá. Vâng ạ. Bác sĩ ạ. Chào cô. Hôm nay em đưa bà em đi tái khám ạ. Đây ạ. Mời cô ngồi xuống ghế. Vâng. Thế bà của cô dạo này sức khỏe như thế nào rồi? Ổn hơn trước một chút rồi bác sĩ ạ. Vậy à? Vậy cô đưa bà vào đây để tôi thăm khám. Vâng ạ. Bà ơi, mình vào khám bà nhé. Bà. Sĩ. Vâng, chào bà. Mời bà ngồi xuống ghế.
Thế bà dạo này thấy sức khỏe trong người bà như thế nào rồi? Tôi cũng thấy khỏe hơn nhiều rồi. À thế à? Như vậy là tốt rồi. Ừ. Thế bà có uống thuốc đều theo chỉ định của bác sĩ không? Có, tôi vẫn uống thuốc đều. Vậy à? Thế thuốc bà điều trị vẫn còn đấy? Cũng sắp hết rồi. Sắp hết rồi ạ? Vâng. Thế bây giờ thì tôi sẽ đo huyết áp cho bà Vâng. và sẽ chỉ định khám cho bà nhé. Vâng. Vâng. Bà ơi, hiện tại ấy, thì huyết áp của bà vẫn ổn định. Vâng. Bây giờ thì tôi sẽ chỉ định cho bà đi siêu âm Vâng. và xét nghiệm làm kiểm tra chức năng thận của Vâng. bà. Vâng. Đây, bây giờ cô đưa bà đi để khám theo cái chỉ định của tôi nhé. Vâng ạ. Khi nào xong có kết quả thì quay lại đây. Vâng ạ. Đi bà, mình đi bà. Cảm ơn bác sĩ ạ. Chào bác sĩ nhá. Vâng, chào bà nhé. Mình đi siêu âm trước bà nhé. Vâng. Bà ơi, mình đi ra kia đợi kết quả bà nhé. Mình ngồi đây đợi kết quả bà nhé. Bác sĩ ơi, có kết quả rồi ạ. À vậy à, cô đưa tôi xem. Mời bà ngồi nhé. Vâng. Cô không phải quá lo lắng đâu. Hôm nay thì các chỉ số của bà ấy thì đều ổn định, tốt hơn lần trước. Thật là bác sĩ. Đúng vậy. Có tiến triển rất là nhiều. Tuy nhiên thì bà về nhà thì vẫn phải uống thuốc đều đặn Vâng. và không làm những công việc nặng nhọc. Vâng ạ. Ngoài ra thì bà về nhà cần ăn uống đủ chất Vâng. và uống nước đều đặn hàng ngày, Vâng. cũng như là nghỉ ngơi, giữ tinh thần lạc quan Vâng. để cho sức khỏe ổn định. Và bà về sau đó thì nhớ đến khám sức khỏe định kỳ bà nhé. Vâng. Đây là đơn thuốc của bà. Vâng. Về cô nhớ cho bà uống theo đầy đủ và theo cái chỉ định mà tôi vừa dặn rồi nhé. Vâng ạ. Em cảm ơn bác sĩ ạ. Vâng. Chào bác sĩ. Chào bà nhé. Vâng. Chào hai bà cháu. Vâng. Hai bà cháu về cẩn thận nhé. Vâng ạ.
biết hai bà cháu nhà này đi đâu giờ này vẫn chưa thấy về. Không có ai ở nhà. Nhà này trống vắng quá. Buồn thế này mà hai bà cháu không ở được. Bà cháu còn thiếu thốn nhiều quá. Cháu chào bác ạ. Bà cháu đi đâu về đấy? Cháu đưa bà đi khám định kỳ bác ạ. Bác đến đây lâu chưa ạ? Nó cũng mới đến rồi. Vâng, bác đi vào trong này ngồi ạ. Bác đồng đây. Nhưng bác sĩ bảo sao? Bác sĩ bảo là thế bây giờ cứ nghỉ ngơi với lại uống thuốc đều đặn. Thế thì tốt. Mấy hôm nay con cứ lo mãi. Con mua hộp sữa, bà uống cho nó lại sức. Thôi con cứ lo cho gia đình con đi. Bích nó cũng lo cho mẹ đầy đủ rồi. Có đáng bao nhiêu đâu mẹ. Thôi con cứ lo của gia đình đi. Bây giờ Dạ. hôm mẹ đi, bác lại không giữ được mẹ ở lại. Bác nghĩ để mẹ đi cũng tốt. Ít nhiều thì mẹ cũng được ở với người mẹ thương nhất. Nhưng nhìn hai bà cháu phải bắt đầu từ căn nhà cũ bác thương lắm. Nhiều lúc bác không tự trách mình. Con đừng nghĩ như vậy. Mẹ không trách ai cả. Ở đây mẹ thấy lòng mình thanh thản. Bác đừng áy náy nhé. Cháu với bà bây giờ sống tốt lắm ạ. Bác thấy rồi, hai bà cháu giỏi thật. Căn nhà này giờ có hơi ấm rồi. Đêm ở trên này còn lạnh lắm. Con mang cho mẹ cái chăn cũ vẫn còn dùng tốt. Mẹ cảm ơn. Thôi bác về đây. Vâng ạ. Thì, hai bà cháu ở đây cần cái gì thì gọi cho bác. Giúp được cái gì thì bác sẽ giúp. Vâng ạ. Cháu cảm ơn bác. Bác về ạ. Bác về nha. Hai bà cháu ở lại nhá. Vâng, thế chào bác. Con về nhá. Để cháu lấy sữa cho bà uống nhé. Bà uống đi cho đỡ mệt nhé. Cháu uống đi. Nào, cháu không uống nào. Bích này. Dạ. Hồi xưa bà nuôi bác ấy là cái bác này bác ấy tốt. Vâng ạ. Chịu thương chịu khó lắm. Ngoan ngoãn. Bố mẹ bảo rồi bác ấy nghe lời. Vâng ạ. Nhưng bây giờ bác ấy có gia đình riêng, nó cũng phải lo toan nhiều việc. Vâng. Cho nên nhiều cái cũng bức xúc. Chứ bác ấy tốt lắm. Vâng. Cháu cũng không trách bác đâu mà bà. Thì đừng có trách bác nha. Vâng ạ.
Bà ơi, bà ngồi đây uống sữa để cháu đi quay nốt cái chuồng gà vào nhá. Bà ngồi đây nghỉ nhá. Bà cắt đồ luôn nhá bà nhá. Cháu cắt cho các bạn. Bà ơi, bây giờ cháu thay quần áo lao động để cháu làm việc nhá. Bà ngồi đây nhá. Cháu đi làm nhá. Bây giờ ơi, Dạ. cháu đẽo thế là không phải rồi. Để bà chỉ cho. Đây bà làm như nào bà? Đây, bà bảo nha. Cháu cầm thế này nha. Đây, bà để ở đây. Đẽo này này. À. Đấy. Bà ơi, mưa rồi bà ơi. Cháu mình đi vào đi ốm. Mưa chạy mưa nhá. Bà cẩn thận ngã. Mưa đến nhanh thật bà nhỉ? Mà trời bỏng cái này thì cũng chả mưa lâu đâu. Vâng. Tí ngớt mưa bà cháu mình làm tiếp nhỉ bà nhỉ? Hết mưa làm tiếp. Bà ơi, nãy con thấy hàng xóm nhà mình họ đang bừa ruộng ấy. Chắc là họ sắp cấy đấy bà ạ. Thì con đang bảo là sẽ đi cấy thuê cho họ kiếm thêm một chút thu nhập, có được không bà? Nhưng sợ cháu vất vả không làm được. Xây nhà cháu còn làm được mà bà. Thế thì cháu cố gắng. Vâng, để còn trả nợ cho chú bằng tiền cửa nữa bà. Chú còn gia đình chú nữa. Vâng, nợ lâu thì mình cũng ngại mà. Thế thì cháu cố gắng kiếm thêm thu nhập. Mình vẫn còn. Chị ơi, nhưng mà em bây giờ hiện tại chưa đủ tiền để phí ấy. Mẹ em ơi, cái khoản này là khoản bắt buộc phải đóng. Có chuyện gì vậy? Em này đang thiếu một khoản tiền để đóng tiền viện phí ấy. Vậy à? Cô ấy thiếu bao nhiêu tiền? 350.000. Vậy thì để tôi thanh toán giúp cô ấy nhé. Thôi, như thế thì phiền em quá, để tôi tự nghĩ cách. Không sao đâu, ai có những lúc gặp khó khăn tôi sẽ giúp đỡ cô. Vậy thì cảm ơn anh. Chỗ còn lại thiếu thì để tôi thanh toán giúp cô ấy nhé. Có lẽ mình cũng cần phải cố gắng hơn nữa. Đi chơi đi. Cháu đang lo nghĩ gì thế? Cháu không nghĩ gì đâu bà không phải lo cho cháu đâu. Thấy bà thấy cháu buồn thế.